Hello, mình đang ở Vô Biển. Tất cả các fan ở Đà Nẵng đây, Vô Biển Đà Nẵng đây. Hello mọi người. Mình mới được một chị fan đặt cho mình một cái tên mới. Dạ, mình cũng rất là thích cái tên này luôn. Chị đặt tên mình là Mr. Dum. Oh my god. Trời ơi. Tên này nha, Mr. Dum nha.